trong tay nhau môi ấm ta cùng chào. Chuông ngân vang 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 bên giao đường, cất tiếng hát ca bài ca quét đi. Ta khát khao tình yêu, em như sao băng bay trong đêm nay, là một vì sao chiếu sáng wedding. Happy, happy wedding, happy, happy wedding, happy, happy wedding, happy, happy wedding.
dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu phải không
cuộc đời này. Em từ đâu bước đến nơi đây, làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tình yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình già nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chi chết cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Kịp mời đường chim trời đây đó bốn phương,
sẽ có nhau trong ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắn trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa chan chuyện tình đôi mình. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, đưa đầu non đưa đêm vừa xuôi. Nhớ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Sang tình dân ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa xuân sẽ đến, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, như nhắn trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau trong ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắn trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa chan chuyện tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa chan chuyện tình đôi mình. Mình làm trong khu vực đưa anh chị ở xôi, đưa các cậu các chú các bác. Hôm nay thì chúng tôi là nhà trai đến xin dâu, chúng tôi xin giới thiệu là nhà trai đến thì gồm có là tôi là bố chú rể và mẹ chú rể, tiếp theo là bà nội của chú rể và cô ruột chú rể và cô chú rể là dì ruột chú rể. Ra mắt gia đình và cũng là xin làm sư gia với anh chị ở đây xin có vài lời để ra tháng cho phép là cháu Yến và cháu Thắm lên vợ lên chồng. Chúng tôi cũng mong là các cháu được sẽ gia hai gia đình luôn luôn là gắn bó đoàn kết với nhau,
xuôi nhau để cho các cháu cũng là hạnh phúc trăm năm. Tôi xin đôi lời mong là gia đình cho phép các cháu được con cái cho nhà. Rồi như vậy mình nói ý thì để về cho cô dâu ra. Để rồi buổi sáng mai khi thức dậy anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin, nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Sánh đôi hạnh phúc nói cười chỉ mong thế thôi, đến tận cuối cùng từng giây phút trôi ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi tiếng yêu cất lời, và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình. Để rồi buổi sáng mai khi thức dậy anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin, nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin, nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên,
cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những cô em xin thay lại, đây là cô tám của cô dâu, còn đây là cậu của cô dâu. Cô mời trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn. Đồng lòng ta càng biến đông quý bằng đừng cái anh ơi em vẫn thương hoài, đầu năm sinh con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nào gió trời bên nhau trọn đời một lòng son sắt thủy chung. Rồi đưa cho hai ba đi. Chúc mừng chị ba, cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Trong đồng lòng ta càng biến đông muối mặn gừng cay anh ơi em nhớ. Có lẽ thằng hôn đã kết thúc, mời quý quan khách bên hội đàn trai cùng quý quan khách ở gia đình ra dùng bữa tiệc thân mật. Rồi xin chào, bắt tay luôn. Rồi mời hai bên chia ra.
đầu năm sinh con gái, cuối năm thêm cu tèo. Đôi ta duyên nợ gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắt thủy chung. Chúc mừng chị ba, cô chư anh sáu hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Ai yêu chỉ soi tơ, ta nên vợ chồng đồng lòng. Ta càng yên đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái, son sắt thủy chung. Chúc mừng chị ba, cô như anh sáu hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Xin chào mừng quý vị đến với trung tâm tiệc cưới tổ chức Long Trọng Tày Tư Gia. Lời nói đầu tiên cho MC thay mặt gia đình cũng như âm thanh ánh sáng Nhân Đức gửi đến tất cả quý vị lời cảm ơn chân thành và lời chào nồng nhiệt nhất. Vâng, kính thưa văn viên hai họ, nam thanh nữ tú, tình yêu lưu đề tài muôn thuở mà không có thể thời gian nào diễn tả được hết hai chữ tình yêu. Yêu nhau mấy đứa cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo anh cũng qua. Thương em chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng viết, phong ba cũng liều. Khi cái nén bay về bảo hiệp mùa xuân, khi chúng ta đã nhận được tấm thiệp hồng bảo tin vui. Vâng, kính thưa vị, hôm nay là ngỡ sức lý tưởng ngày mà ông Tơ bà Nguyệt đã xe sợ chị Hồng bắt như cầu tình ô thứ cho cô dâu chú rể bước lên lễ đài hạnh phúc. Nhưng niềm phúc lớn lao hơn được cô bậc làm cha làm mẹ, như câu ca dao có nói nên rằng đi non biết non cao, nuôi con biết công lao mẹ thầy tần tạo sớm hơn mẹ nuôi con khôn lớn. Mang cả tấm năng gầy bổ che chở đời con. Và khúc trang nghiêm trên bục lễ MC xin trân trọng giới thiệu và đại diện bên nữ chú hôn. Xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Minh Thắng và Phạm Thị Tư vinh dự đó là song thân phụ mẫu tuyệt vời của cô dâu. Chúng ta dành một tràng hỗn tay thật nồng nhiệt chúc mừng. Kiểm phần sang trọng và lịch lãm, xin kính mời ông Nguyễn Việt Cường và Nguyễn Thị Thanh đến từ quận 3 Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chúc mừng. Ơn cha mẹ biết thế nào là diễn tả, ơn sông dài như biển cả ngoài xa. Hôm nay cha mẹ sung vầy, anh đi làm rể em về làm dâu, cùng chung bước đến mai sau, thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu, nhà gãy hân hoan mừng rể quý. Ông Thắm sánh nhiên cùng chú rể Nguyễn Việt Tiến tay trong tay bước lên lễ đài hạnh phúc. Bàn tay nắm lấy bàn tay, ta về xây đắp một tương lai. Cô dâu trong tà áo trắng chinh nguyên bước chung bước nở một nụ cười mãn nguyện bên người bạn tình trăm năm. Ở trên đời có gì đẹp hơn thế, người với người sống là để yêu nhau. Hôm nay sư hồn chúc may tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm. Và quý vị ơi, khi nhắc đến hai chữ hôn nhân trong gia đình thì chúng ta không thể quên miếng trầu và bồn câu. Miếng trầu là đầu câu chuyện, và hôm nay MC xin kể câu chuyện tình đẹp của cô dâu Hồng Thắm và chú rể Việt Tiến. Và thiên tình đã cập đến mơ, đưa người lý tưởng đến bờ yêu đương. Và quan viên hai họ giờ nhìn ngắm trên sân lễ một hình ảnh, một bức tranh tuyệt vời trong ngày lễ du quy. Nhà gái, nhà trai cùng với tân lang và tân nhân và những người thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng Nhân Đức một lần nữa nghiêng mình ra mắt quan viên hai họ. Lời mất chút sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Thank you.
Vâng, kính thưa quý vị, khi con người mình sống trong vòng tay của cha và mẹ, và đến một mức tuổi nào đó thì ai cũng đi tìm cho mình một tình yêu thật sự mỹ mãn và hạnh phúc. Anh Son, em cũng còn Son, ước gì ta được làm con một nhà. Anh về thưa với mẹ cha đồng ý cho ta lấy mình. Và suốt thời gian tìm hiểu và yêu nhau thì cô dâu chú rể đã làm đẹp lòng hai bên song thân phụ mẫu. Và hôn lễ cử hành tưng bừng tại Tư Gia vào lúc 7 giờ ngày 29 tháng 2 năm 2020, nhằm ngày 7 tháng 2 năm Canh Tức. Và để chúc mừng cho ngày vui cô dâu Hồng Thắm, chú rể Việt Tiến, và MC cũng xin thay mặt ông bà cô bác anh chị em kính chúc cô dâu chú rể lửa ấm tình nồng trăm năm hạnh phúc. Và trong niềm vui của bạn làm cha làm mẹ không thể nói hết bằng lời, thế con mình thật sự trưởng thành và thành gia lập thân, đó là bổn phận, đó là trách nhiệm. Và MC cũng xin đại diện bên nữ chú hôn, đại diện bên nam chú hôn, đặc biệt là cô dâu chú rể, cảm ơn ông bà cô bác anh chị em gần xa đã không ngại đường xa xa xôi đến buổi tiệc và khâu tiếp đón cũng như chiêu đãi có điều chi sơ sót. Một lần nữa thay mặt gia đình xin cảm ơn rất rất là nhiều. Và kính thưa tất cả quý vị, rượu nóng là lễ nghi gia tộc, và thắp lên trong sáng hôm nay sẽ là khoảnh khắc tuyệt vời cho cô dâu và chú rể tay đang tay tiến lên bàn qua chúc để khơi rượu sa ban khơi nguồn hạnh phúc. Trong sáng lời hát xin cảm ơn tình yêu và cho chúng ta gần nhau phút giây còn mãi. Sao giữ em tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau, những phút giây gần nhau sao qua đi. Qua bên ba luôn chú rể, qua bên ba luôn chú rể. Xuất giá du huy, phận cô là gái phải đi mộ đại diện nhà trai. Cây xanh thì lá cũng xanh, chúc mừng cho nhà gái nhà trai từ nay thêm một thành viên mới. Một bên cỏ giao hiền, một bên cỏ tràng rễ thảo. Xin mời thông gia chạm đi cùng nhau đi ạ. Họ xin mời thông gia nam nữ ạ, chạm là. Bây giờ MC xin mời điểm ạ. 3, 2, 1, vô. Trăm năm tình nghĩa vợ chồng, ngàn năm thắt chặt mối tình thông gia. Và xin cảm ơn rất là nhiều. Ngoài hương vị nồng nàn của trăm anh và chiếc bánh hồng, chiếc bánh gato sẽ là khoảnh khắc tuyệt vời cho cô dâu và chú rể tay đan tay được cắt ra sáng như chân sáng giữa ta với mình, một cách lớp phụng hòa minh sắc cầm hảo hiệp, hai cách hạnh phúc trường tồn con cháu xinh tươi giàu sang phú quý, ba cách chung tay các bản giao thề tình chàng ý thiếp ngọt ngào trăm năm. Một tay có tay thật nồng nhiệt chúc mừng trăm năm hạnh phúc. Và xin cảm ơn rất nhiều ạ. Vâng, giây phút này vâng, xin chúc mừng ạ. Quý vị ơi, một lần nữa đồng hành những ly nước ngọt của tia dân cao lên nào. Chúng ta đếm bú đằng sau đây ơi. 3, 2, 1, chúc mừng. Em như một chén rượu đầy, anh
chưa nhắc cảm mà lòng đã say. Những em đã chén rượu say, ăn xin công cảm để say suốt đời. Say miếng rượu ngày mai sẽ tình, say miếng tình say mãi vẫn còn say. Tình yêu thì bắt đầu từ đôi mắt, và con tim đôi hòa cùng nhận đập và nói với nhau rằng từ nay chính thức chúng ta là của nhau. Dù có đường này có gian nan hay vất vả, chúng ta vẫn nắm chặt tay đi suốt cuộc đời. Và kể từ hôm nay, vai lại kề vai, ta về xây đất mộng tương lai. Từ nay ta đã có nàng, dù anh gửi bạc vàng chẳng tham. Từ nay ta mãi bên nhau, đi chùa quyện lấy thân câu trọn đời. Thành phố quả thật rất giàu tương ngộ, họ hẹn lâu rồi mới được gần nhau. Hôm nay thì phải làm sao cho hôn một cái thỏa lòng ước mong. Qua bao năm tháng đợi chờ, nụ hôn nồng cháy đang chờ nơi anh. Và xin mời cô dâu chú rể mình là đối mặt cùng nhau nè, mắt nhìn mắt nè, tay trong tay, môi thì chuẩn bị thôi, để cho MC từ từ đếm cho camera mình quay cận cảnh cho chú xíu nha anh. Rồi giờ đếm nha, 1, 2, 3 vô hôn. Trời ơi, mấy ông ơi, nó vô cái hôn cái hết rồi anh. Sao vậy? Quay được chưa anh? Quay trung tâm chưa? Thôi giờ rồi thì chàng mới hôn em, giờ thì tới lượt em hôn lại chàng. Để chứng minh tình yêu cô dâu hồng thắm đến chú rể Việt Tiến, thì cô dâu sẽ trao lại nụ hôn trên khuôn mặt của chú rể. Bây giờ mình làm chuẩn bị nghi thức cầu hôn của đất nước Hàn Quốc đi anh. Tại nước ngoài phong tục của người Việt Nam là sáng cực chiều sướng. Trời ơi, tôi nói khổ lắm, cực khổ một chút xíu thôi, chiều sung sướng. 1, 2, 3 hôn. Rồi, chúc mừng. Vâng, nụ hôn này cũng đã chính thức là duyên, là nợ, là vợ, là chồng. Xin kính chúc cho cô dâu chú rể vừng kết đồng tâm, trăm năm hạnh phúc, mận đồng nghĩa phu thê. Và một lần nữa thay mặt âm thanh sản nhân đức cảm ơn gia đình đã tạo điều kiện anh em trong ban nhạc đến đây để giao lưu cũng như phục vụ chương trình mừng lễ du quy. Mong nhà gái nhà trai đăng ký nhiệt tình với MC để bầu không khí sáng hôm nay có phần vui và càng vui hơn ạ. Lòng hồ chưa mưa đã thấm, bia Sài Gòn chưa nhắm đã say. Tình yêu mật ngọt hôm nay chúc mừng trăm năm hạnh phúc. Sống sung nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng viên đường sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, tận rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy. Quán vui rượu thơm nồng nắng ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời, vẫn bên nhau như cao với trời. Ngày khăn đấm đội tóc, ngày đôi guốc mộc môi chiếc áo dài, cả nhiều hoa xinh mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé. Nhân sinh kết duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, tận rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy nhà. Dòng tiếng cười ai vui quá vui, rượu thơm nồng nắm ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên
sống sinh nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người. Yeah.
sĩ cầu của anh vừa rồi thì mời anh phát đi ạ. Mình lên sân khấu này để cho Lô cùng với anh trong ban nhạc một lần nữa trân trọng kính mời. Sau ca khúc đó anh phát thì mời anh Hải không ạ? Cô thắm về nhà thắm duyên đầu mãi bên nhau trong con đầy nhà dùng tiếng cười vui quá vui chưa thấm đâu nào ta cũng say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi sân vui suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Mừng anh nhé, hạnh phúc.
cùng được xe dưới gốc cây chúa nên hôm nay ta đã chung một lối anh không còn phải đi xa đón đưa giờ đây chung đến nay ta cùng đón tương lai ta cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài cùng mưa anh đã nói ngay từ phút giây đầu chúng ta sẽ